Chào bạn, tôi là Hà Vũ. Ở video nói về 5 bí quyết dạy con trong hạnh phúc, tôi có đề cập đến việc cần phải thiết lập truyền thông, rèn luyện kỹ năng giao tiếp, biết cách ứng xử với những tình huống xung đột khi dạy con. Hôm nay, tôi sẽ dành thời gian để chia sẻ thêm về điều quan trọng này qua 5 nguyên tắc kim cương trong giao tiếp với con. Nguyên tắc kim cương thứ nhất, giao tiếp mắt. Đôi mắt không phải ngẫu nhiên, được ví như là cửa sổ tâm hồn bởi nó có thể phản chiếu những gì đang diễn ra ở bên trong chúng ta. Nếu ai đó thiếu thành thực, thiếu tự tin, bạn có thể nhận biết bằng sự lảng tránh của đôi mắt họ. Qua ánh mắt, bạn cũng có thể nhận biết sự thân thiện, ấm áp, vui vẻ hay sự buồn đau và nhiều cảm xúc khác ở người đối diện. Giao tiếp bằng mắt thể hiện sự tự tin và tạo sự tin tưởng, là nền tảng cơ bản của sự kết nối để hiểu được người đối diện và từ đó tự phát triển những cảm xúc ứng xử của bản thân. Khi giao tiếp mắt với con, nhìn vào mắt con, bạn đang cho con thấy rằng bạn đang chú ý hoàn toàn đến con, bạn đang quan tâm và muốn trò chuyện cùng con. Thông điệp ngầm này có một vai trò rất lớn quyết định chất lượng việc giao tiếp. Nếu như con bạn không quen với việc giao tiếp bằng ánh mắt, bạn có thể nói: con hãy nhìn vào mắt bố, mẹ khi nói chuyện để bố, mẹ có thể hiểu con tốt hơn. Tuy nhiên, bạn cần kiên nhẫn và nêu gương cho con, chứ không nên gây áp lực bởi có nhiều trẻ cần thời gian để quen với việc này. Còn nếu như con bạn trong một thời gian dài không thể giao tiếp bằng mắt, bạn nên chú ý và tìm sự tư vấn xem nguyên nhân sâu xa nằm ở đâu để có thể hỗ trợ con kịp thời. Ngoài ra, khi đối thoại, bạn nên nhắc nhở con nếu như con nói trong trạng thái quay lưng hay vừa đi vừa nói, bởi nó không phục vụ việc hình thành văn hóa kỹ năng giao tiếp tích cực. Trong những trường hợp nhất định, nó còn thể hiện sự thiếu tôn trọng và những thông điệp đưa ra vì thế không được coi trọng, có thể dẫn đến hiểu lầm, căng thẳng hay xung đột không đáng có. Bạn hãy gọi con lại và yêu cầu con nói lại khi giao tiếp mắt đã được thiết lập. Tuy nhiên, khi phải nhìn mãi vào mắt người đối diện trong một thời gian dài sẽ không dễ dàng gì. Cách tốt nhất là có thể chuyển ánh mắt sang các điểm khác nhau trên khuôn mặt để tránh sự bối rối, căng thẳng hoặc thậm chí khó chịu cho cả hai bên. Điều này bạn cũng có thể chỉ dẫn cho con. Nguyên tắc kim cương thứ hai, giao tiếp ngang tầm mắt. Hãy thử tưởng tượng một người khổng lồ, một người cao lớn hơn đang nhìn từ trên cao xuống và nói chuyện với bạn. Cảm giác của bạn khi đó sẽ ra sao? Bạn cảm thấy mình yếm thế hơn, mất tự tin hơn, hay thậm chí sợ hãi? Con trẻ cũng có cảm giác tương tự như vậy trong một cuộc nói chuyện với người lớn mà giao tiếp không ở ngang tầm mắt. Để tôn trọng con, để giúp con thêm tự tin, để khuyến khích con dám nói ra những suy nghĩ, mong muốn của mình, để nhìn được vào mắt con, bạn nên chú ý hạ thấp chiều cao của mình bằng cách ngồi hay cúi xuống. Khi đó, bạn đã có ảnh hưởng tích cực đến tâm thế của mình từ bên trong. Bạn sẽ lắng nghe con tốt hơn, bạn sẽ dễ làm chủ cảm xúc của mình hơn do ngôn ngữ cơ thể của bạn lúc đó đã được thay đổi. Nguyên tắc kim cương thứ ba, thông điệp, cảm xúc và suy nghĩ truyền đi luôn được nói ở ngôi thứ nhất. Nếu như bạn muốn con bạn cảm nhận được chính bạn, hiểu được những suy nghĩ, thông điệp của bạn một cách mạch lạc rõ ràng, hãy nói những điều đó ở ngôi thứ nhất, ngôi bố, mẹ. Thay vì nói một cách chung chung, con suốt ngày chỉ ham chơi, không chịu học hành gì cả, bạn hãy nói cụ thể cảm nhận của bạn về việc này ở ngôi thứ nhất. Bố hoặc mẹ thấy rằng thời gian con dành cho việc học không nhiều như trước nữa, con đi chơi nhiều hơn và có bài tập con không hoàn thành. Rõ ràng là cùng một nội dung, nhưng cách nói đã làm cho thông điệp truyền đi có một chất lượng hoàn toàn khác. Nếu bạn hướng đến sự giao tiếp, đối thoại chất lượng với con, nhất định bạn nên chú ý đến điều này. Nguyên tắc kim cương thứ tư, đặt các câu hỏi mở, khuyến khích con nói lên suy nghĩ, thể hiện quan điểm, cảm xúc của mình. Không như người lớn chúng ta, suy nghĩ hay trôi dạt về quá khứ hay chạy đến tương lai, ít khi có mặt ở giây phút hiện tại bởi bị vô vàn những chi phối của đời sống. Con trẻ thường đạt được trạng thái tỉnh thức, trạng thái thiền, đó là có mặt ở giây phút hiện tại nhiều hơn chúng ta. Đây là một trong những lý do con bạn trả lời có, không hay con không biết khi bạn muốn biết con đã làm những gì, một ngày của con ở nhà trẻ, ở trường như thế nào. Và cũng do bạn đặt các câu hỏi không có sự khơi gợi, không đúng thời điểm khiến con không có hứng thú chia sẻ. Một cuộc đối thoại thú vị và có chất lượng là cuộc đối thoại không đi vào ngõ cụt, không kết thúc bằng câu trả lời có hay không. Muốn được như vậy, bạn nên thay đổi cách đặt câu hỏi khi nói chuyện với con và quan trọng nhất, bạn nên bắt đầu bằng việc kể về chính mình.
Hãy chia sẻ với con về một ngày của bạn, về cảm xúc của bạn trong ngày hôm đó, còn bạn sẽ có cảm hứng để chia sẻ về bản thân mình nhiều hơn. Nguyên tắc kim cương thứ 5, yêu cầu đề nghị con nói rõ ràng, mạch lạc. Khi bạn không hiểu điều con nói, đừng dễ dãi bỏ qua nếu như bạn muốn hỗ trợ sự phát triển ngôn ngữ ở con. Hãy nói rằng bố, mẹ không nghe rõ hoặc không hiểu điều con vừa nói. Con có thể nói lại được không? Nếu con bạn nói chưa đúng hoặc thể hiện ý tứ chưa rõ ràng, bạn không nên chỉ trích hay chê con nói sai mà có thể nhắc lại câu con nói cho đúng và đề nghị con nhắc lại. Cứ kiên trì hướng dẫn con từng chút như vậy, con bạn sẽ có một sự tiến bộ rõ rệt trong việc giao tiếp. Các bạn thân mến, 5 nguyên tắc kim cương này không chỉ dành cho đối thoại, giao tiếp giữa bạn với con mà còn có thể áp dụng trong đời sống hàng ngày, trong công việc và trong các mối quan hệ xã hội. Vậy bạn đã áp dụng những nguyên tắc nào trong những nguyên tắc mà tôi vừa chia sẻ? Điều tích cực nào mà bạn cảm nhận được, bạn thấy rõ kể từ khi áp dụng chúng? Tôi sẽ rất vui nếu bạn có thể chia sẻ những cảm nghĩ của mình ở đây. Chúc các bạn có thật nhiều hạnh phúc khi trò chuyện cùng con hàng ngày. Tôi luôn tin rằng khi bạn có những thay đổi tích cực dù là nhỏ nhất, bạn đang góp phần thay đổi một kết quả theo hướng mà bạn thực sự mong muốn.